Nhiều người ta bật video lên nhưng người ta không xem nhiều đâu, người ta nghe. Âm thanh nó quyết định đến 40-50% chất lượng một video đấy các bạn ạ. Cho nên âm thanh hay cũng là một bí quyết để có được một sản phẩm chất lượng. Thu ASMR, thu tiếng động, thu âm thanh môi trường dùng luôn chiếc mic này. Kết nối với chiếc Pocket 3 hoặc 4 hoặc 4P đều được hết. Quá tuyệt vời, phải dùng mới biết được. Chiếc mic Comica V40 này thì cắm vào máy ảnh, cắm vào máy tính, cắm vào điện thoại đều rất ok. Và bây giờ mình thử cắm vào những thiết bị của nhà DJI. Pocket đời 3, đời 4, đời 4P đều có cổng Type-C. Cổng này thì có thể xuất được âm thanh luôn nhé, không chỉ mỗi dữ liệu đâu. Comica VM40 sử dụng dây kết nối dây trực tiếp vào Pocket. Pocket đã nhận mic, tắt Pocket, mic cũng tắt luôn. Bật Pocket lên, mic cũng khởi động nha. Và mic đã nhận âm thanh cho nên có sóng âm. Và đây là một combo rất là hay khi các bạn đến những nơi có chỗ ngồi. Micro shotgun khá là khác biệt đấy so với mic thu âm Omni đa hướng giống như của các dòng mic DJI. Vậy thì các dòng mic khác của DJI thì sao? Osmo Action 4 cắm vô đây, nhận mic luôn. Cứ nhận cái thanh âm này thì có thể hiểu là mic đã nhận rồi. Tắt máy đi, mic tắt theo. Quá tuyệt vời. Tuy nhiên chiếc Osmo Nano thì lại không được may mắn như thế nhá. Mic không lên luôn, mic không tín hiệu gì. Mình đoán là có thể do nguồn điện cấp của chiếc đốc của Nano này không đủ, cho nên chiếc Nano này là không phù hợp để lắp thêm mic rời. Cũng đúng thôi, cam POV mà. Chỉ dùng mic theo hệ sinh thái của Osmo Audio thôi. Các dòng mic của DJI thì Osmo Nano này dùng rất là ok. Vậy thì với 3 dòng máy thông thường của nhà DJI thì mình đã test là chiếc Osmo Pocket 4 và chiếc Osmo Action 4 đều nhận được mic ngoài khi cắm qua cổng Type-C. Chiếc mic mình test thử đó là chiếc mic Comica VM40, bật tắt theo máy luôn. Còn hơn thế nữa, chiếc mic Shure MV7 Plus này của mình cũng cắm được với Pocket, không cần thêm bất kỳ một phụ kiện hỗ trợ nào cả. Đã nhận mic. Alo, 1, 2, 3, 4. Mic đã sáng đèn, mic đã nhận tín hiệu nhá. Tắt mic đèn đỏ. Pocket cũng không nhận mic nữa. Bật mic lên, nhận mic ngay. Tắt máy, mic cũng đã tắt. Bật máy lên, khởi động ngay, liền tức thì. Chỉ có 1-2 giây thôi. Mình thấy nó cực kỳ hữu dụng cho các bạn mà hay quay podcast, hay quay phỏng vấn, hay quay vlog, làm nội dung dạy học, bán hàng, chia sẻ, nói đạo lý. Đây là những giải pháp mic có dây để nâng cao cái chất lượng âm thanh cho chiếc Osmo Pocket. Bây giờ mình sẽ test thử với chiếc Osmo Action nhé, để xem Osmo Action nó có nhận được nguồn của chiếc Shure MV7 Plus này không. Mình đoán là có thôi. Đã cắm dây của Shure MV7 Plus. Nhận mic bình thường. Thanh gain chạy mic bật nha. Tắt mic này. Hết thanh gain chạy này, tắt máy đi này. Mic cũng mất nguồn này. Bật máy lên, máy cấp nguồn cho mic, thanh gain đã chạy. Xịn. Và các bạn sẽ nhìn thấy chế độ ở trên chiếc Pocket khi cắm mic có dây nhá. Thấy hình cái mic này, micro không dây này mà sẽ có 2 chế độ, là một là thu mono hay là thu stereo. Đấy, và ở đây thì sẽ có chỉnh độ gain này, cộng 30 cho đến trừ 20 này. Chiếc Osmo Action cũng vậy. Nó cũng sẽ chỉ có 2 tính năng, đó là chỉnh gain và các âm thanh kênh thôi. Mình đã test cho các bạn là khi kết nối có dây với Pocket hoặc chiếc Action thì chiếc Comica VM40 thu âm rất là tốt đúng không? Kết nối xung qua dây Type-C. Chiếc Osmo Pocket này có thể kết nối không dây được luôn với chiếc Comica VM40 thông qua cục RX của V40. Mình đã bật chiếc mic. Khi mình bật Pocket lên, điều kỳ diệu đã xảy ra. Pocket cũng nhận mic như bình thường. Alo 1, 2, 3, 4. RX đã nhận. Mình rất là hào hứng với cái phương án này vì chiếc Comica VM40 là một chiếc mic rất là tốt trong tầm giá và tính năng. Sóng âm ở trên chiếc RX Comica và sóng âm ở chiếc Pocket 4 là nó nhận với nhau nhá. Kết nối thông qua một sợi dây Type-C với cục RX này. Và mình sẽ quay thử cho các bạn nghe test chất lượng khi mà cắm dây, kết nối thông qua RX không dây thì nó có khác nhau không nhá. Combo của mình này, RX cắm vào đây, cắm trực tiếp vào chiếc Pocket. Tuyệt vời không? Giải pháp này tuyệt vời quá. Test với chiếc Osmo Action. Osmo Action cũng nhận mic luôn các bạn ơi. Nice. Âm thanh được thu trực tiếp từ chiếc Comica VM40 khi kết nối chiếc mic này với DJI Pocket 4 thông qua dây cáp USB Type-C. Chiếc mic thì mình đang dùng thêm một cái bông lọc gió. Bây giờ mình sẽ bỏ bông lọc gió ra và bây giờ mình sẽ cầm mic như thế này. Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam độc lập tự do hạnh phúc, bản kiểm điểm, đơn trình báo, kết nối thông qua dây đây. Các bạn nghe thấy chất lượng âm thanh khi kết nối trước Comica VM40 này vào trước DJI Pocket 4 thế nào? Cùng cho nhận xét nha. Thì cái giải pháp này sẽ rất là tiện cho những ai mà quay phỏng vấn, ngồi nói chuyện podcast sử dụng chiếc Pocket 4 này. Khá là thú vị. Chất lượng âm thanh thì mình đoán, mình chưa nghe nhưng mình đoán là nó sẽ cao hơn với những chiếc mic DJI không dây.
kết nối chiếc mic Comica VM40 với chiếc Osmo Action 4. Chất lượng âm thanh như thế nào, nó có khác biệt so với khi kết nối với chiếc Osmo Pocket hay không? Âm thanh này mình đang được thu từ chiếc Comica VM40, kết nối trực tiếp thông qua dây Type-C kết nối với chiếc DJI Osmo Action 4. Những chiếc mic không dây của nhà DJI thì đều là những chiếc mic thu âm toàn hướng omnidirection. Còn đây là những chiếc mic định hướng, những chiếc mic Shure MP7 Plus của mình lúc nãy cũng như thế. Rồi, các bạn nghe âm thanh như thế nào? Âm thanh nó quyết định đến 40-50% chất lượng một video đấy các bạn ạ. Phần hình các bạn thể không cần quá đẹp, 6 hoặc 7 điểm thôi. Nhưng âm thanh nó chiếm đến 9-10 điểm. Nhiều người ta bật video lên nhưng người ta không xem nhiều đâu. Người ta nghe, người ta sử dụng loa kiểm âm người ta nghe. Cho nên âm thanh hay cũng là một bí quyết để có được một sản phẩm chất lượng. Những chiếc mic shotgun này thì mục đích và cái nhu cầu sử dụng là các bạn có thể sử dụng để thu voice, thu giọng nói, ASMR, mukbang, những cái tiếng sột soạt, những cái tiếng động. Chiếc mic shotgun này thu là tuyệt vời nhất. Cùng so sánh với chiếc mic tiếp theo, đó là chiếc mic Shure MP7 Plus, cũng được kết nối thông qua chiếc Osmo Pocket 4. 3, 2, 1. Còn âm thanh các bạn đang được nghe đây được quay từ chiếc Osmo Pocket 4, kết nối trực tiếp thông qua dây USB Type-C với chiếc mic Shure MP7 Plus. Thế nhưng bình thường nói podcast thì chỉ nói giọng như thế này thôi. Các bạn sẽ nhìn thấy chiếc mic này kết nối với Pocket 4 rất là ổn định. Đèn nó nhấp nháy này, nó vẫn hiện đèn nhá. Khi tắt đèn đi, nó sẽ chuyển sang Shure MP7 Plus. Thì cái giải pháp này mình thấy rất là hay. Đi cà phê hay ngồi ở những góc quay, những bối cảnh để các bạn có thể thu âm podcast, đọc sách, chữa lành, tư vấn, bán hàng. Các dòng Shure mới nó đã tích hợp sẵn cái preamp ở trong mic rồi, cắm là nhận luôn. Và chiếc Pocket 4 cấp nguồn luôn cho cái mic này của mình nhá. Mình dí sát miệng vào thì đương nhiên âm thanh nó sẽ trầm hơn, ấm hơn và nó hay hơn. Khi để xa ra, khi nói ở chỗ bên cạnh này, khi nói ở chỗ này, các bạn sẽ nghe được là âm thanh nó triệt tiêu đi như thế nào so với cái hướng chính giữa của chiếc mic này. Tại vì chiếc mic Shure MP7 Plus thì đây, nó như thế này. Bỏ cái bông lọc gió ra thì nó sẽ giống như một cái mic hát karaoke ấy. Cái hướng mic, cái hướng thu nó sẽ trực tiếp cũng là hướng cardioid như thế này. Còn đây là giọng nói của mình khi được thu thông qua chiếc DJI Mic 3, cũng kết nối trực tiếp với chiếc Osmo Pocket 4. Và đây thì mình cũng sẽ để mic sát miệng để các bạn nghe được chất lượng thu âm toàn hướng omnidirection này của chiếc DJI Mic 3 nó như thế nào so với chiếc Comica VM40 mình vừa làm nhá. Càng gần nguồn thu bao nhiêu thì sẽ càng thu tiếng tốt bấy nhiêu, càng bớt lẫn và tạp âm nhiều bấy nhiêu. Đấy, và nhớ các bạn thu thì các bạn nên để chéo mic này, đừng có để chỗ này nhá. Các bạn sẽ bị tiếng pẹp pẹp này, tiếng miệng mình này, tiếng gọi là tiếng pop này, và khi nói các bạn hơi sẽ biệt bật vào đây. Thì nếu các bạn muốn để sát miệng, các bạn để chéo ra một chút, vẫn gần nguồn âm mà nó xóa được đi cái tiếng chép miệng. Mic 3 này thì các bạn để ở đâu thì nó cũng sẽ thu toàn hướng hết, cho nên là nó sẽ không có cái sự thay đổi về hướng. Bình thường thì chiếc mic 3 mình sẽ kẹp vào áo, nó như thế này. Đấy, và khi các bạn nói chuyện bình thường thì nó vẫn sẽ lộ. Với những chiếc mic shotgun thì có thể giấu được mic đi. Các bạn để một cái boom mic, thì có người cầm, một các bạn để một cái chân để đấy và giấu đi đấy, và chiếu thẳng trực tiếp vào nguồn nói. Còn bình thường khi các bạn vlog thì sẽ như thế này. Đấy, và các bạn nghe chất lượng âm thanh DJI Mic 3 kết nối trực tiếp với chiếc Osmo Pocket 4 nó như thế nào với chiếc Comica VM40 và với chiếc Shure MP7 Plus, so sánh và cho mình đánh giá ở phần bình luận nhé. Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam độc lập tự do hạnh phúc. Âm thanh khi mình kết nối chiếc Comica VM40 không có dây, thông qua cục RX của Comica, nhưng chiếc RX thì được cắm trực tiếp vào chiếc DJI Osmo Pocket 4. Khi mình cắm RX thì có một điều, chiếc Pocket 4 thì sẽ sạc pin cho cái chiếc RX của Comica luôn. Chiếc Pocket 4 cũng nhận cái RX của Comica. Mình sẽ thử đi khắp nơi để cho các bạn nhìn nhé. Và âm thanh nó sẽ như thế này. Các bạn cầm theo hướng phỏng vấn như thế này thì tuyệt vời quá. Các bạn so sánh với âm thanh VM40 cắm có dây và chiếc Pocket 4 và bây giờ là không dây nhé. Và bây giờ thì mình cũng sẽ quay mic, các bạn nghe âm thanh cũng sẽ có sự thay đổi nó khá là nhiều, đúng không? Thay đổi nhiều lắm. Và mình để xa ra, coi như để ra khỏi khung hình này. Là đây là một giải pháp thu âm này, kết nối rất là ổn định, đúng không ạ? Từ nãy giờ thì mình vẫn đang để nguyên. Chỉ mua thiết bị về rồi và cho các thiết bị collab kết nối với nhau thì lúc đấy mới biết được. Thu ASMR, thu tiếng động, thu âm thanh môi trường dùng luôn chiếc mic này. Kết nối với chiếc Pocket 3 hoặc 4 hoặc 4P đều được hết các bạn nha. Tóm lại là shotgun ấy, mic thu âm siêu định hướng như thế này ấy, rất là khác biệt so với những chiếc thu âm toàn hướng. Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, yêu Tổ quốc, yêu đồng bào, học tập tốt, lao động tốt, đoàn kết tốt, kỷ luật tốt, giữ gìn vệ sinh thật tốt, khiêm tốn thật thà, dũng cảm, 5 điều Bác Hồ dạy.